Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentinity Shop. Backup cấu hình và nâng cấp firmware lên phiên bản mới nhất là công việc cần thiết nhằm cải thiện hiệu suất của thiết bị, cung cấp bảo mật nâng cao, cập nhật các tính năng mới và sửa các lỗi, bug trên phiên bản cũ. Do vậy, trong video này mình sẽ hướng dẫn backup cấu hình và nâng cấp upgrade firmware cho suite Cisco Catalyst 1002, 1003 series lên phiên bản mới nhất. Hai dòng suite C1002 và C1003 có giao diện cấu hình hoàn toàn giống nhau, do vậy các bạn có thể áp dụng hướng dẫn với tất cả các mã sản phẩm thuộc hai dòng suite này. Trước khi upgrade firmware thì các bạn nên backup cấu hình trước để chúng ta có thể khôi phục lại trong trường hợp lỗi cần phải reset lại suite. Để backup cấu hình thì các bạn truy cập vào menu Administration, File Management, File Operation, Operation Type chọn Backup File để sao lưu cấu hình. Chuột chọn Running Configuration để sao lưu cấu hình đang hoạt động trên suite. Các bạn có thể sao lưu Startup Config hoặc logging file về nếu cần. Copy Method chọn HTTP, HTTPS để tải file cấu hình xuống bằng trình duyệt. Các bạn cũng có thể chọn USB để sao lưu ra USB. Sensitive Data Handling là về các thông tin nhạy cảm như là ASA, Private Key, ASA Public Key, vân vân. Chọn Exclude nếu không muốn backup các thông tin nhạy cảm hoặc chọn Encrypt nếu muốn backup cả thông tin nhạy cảm nhưng được mã hóa để tránh người khác đọc được thông tin quan trọng. Plain Text là backup cả các thông tin đó nhưng không được mã hóa. Nhấn Apply để tải xuống cấu hình. Lưu lại file là OK. Sau khi đã backup cấu hình thì các bạn download firmware mới nhất cho C1002 hoặc C1003 về. Firmware cho dòng 1002 và 1003 thì hoàn toàn miễn phí, các bạn sẽ không cần tài khoản hay là phân quyền mà có thể download trực tiếp luôn. Để download thì các bạn truy cập vào website software.cisco.com. Chọn menu Access Download. Trong ô tìm kiếm, các bạn tìm kiếm theo cụm từ Catalyst 1002 hoặc 1003. Chọn mã sản phẩm đang sử dụng. Sau đó chọn phiên bản mới nhất trong mục Latest Release và nhấn biểu tượng download để tải firmware về máy. File firmware là file .bin này. Sau khi có bản firmware mới nhất thì các bạn truy cập vào menu Administration, File Management, Firmware Operation, Operation Type chọn Update Firmware. Copy Method chọn HTTP, HTTPS để tải file lên thông qua trình duyệt web. Các bạn có thể chọn USB nếu sử dụng USB. Chọn Browse. Chỉnh đường dẫn đến thư mục lưu trữ file và chọn firmware vừa tải về. Nhấn Apply để tiến hành nâng cấp. Suite sẽ hiển thị biểu tượng logo Cisco thông báo đang tải file lên. Các bạn chờ khi có thông báo success là được. Sau khi tải xong firmware lên suite thì suite vẫn sẽ hoạt động ở phiên bản cũ. Các bạn cần phải khởi động lại suite để suite boot bằng firmware mới. Truy cập vào menu Administration, Reboot. Chọn Immediate để khởi động lại ngay sau khi nhấn Reboot. Hoặc các bạn cũng có thể lập lịch Reboot để tránh ảnh hưởng đến dịch vụ người dùng. Nếu các bạn muốn khôi phục về cấu hình mặc định thì chúng ta có thể tích chọn vào Restore to Factory Default.
nhấn Reboot để khởi động lại suite. Suite sẽ khởi động lại và boot bằng firmware mới. Quá trình này sẽ mất khoảng vài phút. Sau khi suite khởi động xong thì chúng ta có thể truy cập vào suite với firmware mới. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn backup cấu hình và nâng cấp firmware cho các dòng suite Cisco Catalyst 1002, 1003 series. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.